Tao không biết chuyện mình hết trơn à. Kiếm thêm mấy cái đồ rẻ thảy cho nó chùi mới được. Cái này thôi, cái dòng trứng khô nè. Cái gì khô hơn lại qua này nó chùi nha. Nó ghét tắm lắm, bởi vì mỗi lần tắm là phải chùi cho nó khô. Biết chùi mình rồi đó trời.